mừng đến thế giới iCanKid, chơi mà học chỉ trong một ứng dụng. iCanKid là sản phẩm mới nhất của tập đoàn Galaxy Education dành riêng cho trẻ từ 2 đến 6 tuổi, giúp phát triển trí tuệ và kiến thức toàn diện ở cả hai ngôn ngữ tiếng Anh và tiếng Việt. Cùng iCanKid thúc đẩy sự phát triển toàn diện của những công dân thế kỷ 21. Chỉ với iCanKid, trẻ có thể học nói tiếng Anh, nhận biết mặt chữ cái và ghép vần tiếng Việt, phát triển toàn diện nhận thức và các kỹ năng xã hội, làm quen các kiến thức khoa học hướng tư duy logic và hoàn toàn không chứa nội dung quảng cáo. Độc quyền từ iCanKid, phương pháp giảng dạy chơi mà học giúp cha mẹ trở thành những giáo viên lâu đời của trẻ. Bước 1. Warm up, khởi động và tạo hứng thú qua bài hát, trò chơi nhỏ. Bước 2. Learn, giúp trẻ làm quen với kiến thức mới một cách trực quan qua flashcard, video tương tác với giáo viên bản ngữ, trò chơi. Bước 3. Practice, ôn luyện kiến thức vừa học được qua các trò chơi tương tác. Bước 4. Practice again, giúp trẻ đào sâu, thực hành kiến thức mới, phân biệt với những kiến thức đã có qua các trò chơi liên kết. Bước 5. Review, đánh giá phát âm, ôn tập kiến thức. 5 bước trên được iCanKid xây dựng trên 3 nền tảng: học tập đa giác quan Multisensory Learning, phản xạ toàn thân Total Physical Response, luyện tập cách quản Spaced Repetition. Qua đó, vừa đảm bảo về chất lượng học tập của trẻ, cũng như duy trì sự hứng thú xuyên suốt các bài học. Cùng iCanKid, trẻ giải trí an toàn, cha mẹ chẳng cần lo lắng. Với hàng ngàn nội dung chất lượng được iCanKid mua bản quyền từ nhà sản xuất hàng đầu thế giới, dành riêng cho lứa tuổi mầm non. Đặc biệt hơn, không chỉ đem đến cho trẻ những nội dung giải trí tiếng Anh từ Pinkphone, Cocomelon, Blippi. iCanKid còn là ứng dụng tiên phong trong việc kết hợp các nhà sản xuất nội dung thuần Việt như Rồng Rắn Lên Mây, Peppa Pig phiên bản tiếng Việt, giúp trẻ phát triển toàn diện hệ thống ngôn ngữ ngay cả lúc giải trí. Cùng iCanKid, trẻ tự tin khám phá thế giới. Trẻ sẽ được học các bài học nhân văn, phổ cập kiến thức đời sống, rèn giũa ý thức thường ngày thông qua kho tàng truyện cổ tích, truyện tranh nói, tương tác bằng tiếng Việt và tiếng Anh từ các nhà sản xuất nổi tiếng. Ôi, con voi kìa! But how strange it is. Tình yêu với sách được nuôi dưỡng từ nhỏ sẽ tạo nền tảng vững chắc, giúp phát triển khả năng tự học của trẻ. Quản lý dễ dàng, cân bằng thời gian học. Học mà chơi, chơi mà học thật vui. Vì giờ đây cha mẹ không cần giám sát bé mỗi giờ học nữa. iCanKid mách nhỏ tính năng báo cáo chi tiết, tuyệt chiêu cho cha mẹ khỏe re. Liên động theo dõi thời gian bé truy cập ứng dụng, nắm trọn thông tin bé đã học được trong ngày, hiển thị lộ trình chơi và học cùng thời gian chi tiết. Từ đó, cha mẹ có thể cân đối giữa giải trí và học tập để bé yêu có một lộ trình hoàn hảo cho những ngày học tại nhà. Cha mẹ hãy tải ngay ứng dụng iCanKid và cùng con trải nghiệm nhé! iCanKid, chơi và học chỉ trong một ứng dụng. Tải ngay!